Như bạn đã biết, chó là một loài vật rất thông minh và trung thành. Nhưng đôi khi chúng lại khiến cho ta cảm thấy không được an toàn ngay bên trong ngôi nhà của chính mình. Một ví dụ thực tế như trường hợp sau đây được chia sẻ bởi một cô gái có tên là Ashley Goldsworth. Cô cho biết khoảng vài tuần trước, vào một buổi tối trong khi đang nằm trên giường với con chó của cô, đột nhiên con chó bắt đầu có những biểu hiện không bình thường như thế này. What is it? Ashley nói rằng bất cứ khi nào cô ở nhà một mình, hiện tượng đáng lo ngại như thế cũng xảy ra. Cô không biết con chó đang nhìn vào thứ gì, nhưng nhìn thấy những biểu hiện của nó, Ashley cảm thấy rất sợ. Và cô còn cho biết thêm, vào một đêm khuya, trong khi đang say giấc, đột nhiên cô bị tê liệt giấc ngủ. Hai tay hai chân đều cứng đờ, duy chỉ có đôi mắt là mở to. Lúc bấy giờ Ashley thật sự kinh hoàng khi mắt cô nhìn thấy một bóng đen đang đứng ngay ở cánh cửa ra vào. Quá sợ hãi, cô chỉ biết nhắm mắt lại, và khi mở mắt ra, bóng đen đó đã biến mất. Và bây giờ con chó của cô lại nhìn đăm đăm vào chính ở cái nơi mà bóng đen kia đã từng đứng ở đó. Simon, người Italy đến từ kênh YouTube Q and Rippy, đã có chia sẻ những đoạn phim và kèm theo đó là những câu chuyện đáng sợ được anh công bố lên trang cá nhân. Simon cho biết người bà của anh đã trải qua những sự kiện không thể giải thích xảy ra ngay bên trong căn nhà của bà ấy. Bà anh nói rằng cái tivi của bà luôn tự mở lên như thế, còn cái cánh cửa sổ trong nhà cũng luôn được mở ra rất kỳ lạ. Đáng sợ hơn nữa, bà anh thường nghe thấy những giọng nói lạ phát ra đâu đó ngay bên trong ngôi nhà này. Ban đầu khi nghe qua những câu chuyện của người bà, Simon có hơi nghi ngờ, và anh đã đưa ra một quyết định khiến cho anh hối hận về sau. Đó là sẽ qua đêm bên trong ngôi nhà đáng sợ đó khi người bà đi vắng. Và sau đó, những điều Simon nghĩ rằng chúng không có thật lại khiến anh ám ảnh mãi về sau. Allora, sono a casa di mia nonna. Allora, non so se sentite, praticamente sono a casa di mia nonna da solo e non so se sentite, ci sono un sacco di rumori che vengono da di sopra, qui e lì. Allora, vabbè, buio pesto. No, vabbè, la luce non va. Aspetta, devo mettere. Không biết là sự trùng hợp hay điều ma quái bắt đầu xảy ra, nhưng cái đèn trên lầu không mở lên được, buộc Simon phải dùng đèn pin để kiểm tra xem điều quái quỷ gì đang xảy ra. A parte che c'è un gran rumore di vento e mi sto cagando in mano solo per quello. E quindi... Adesso sembra che ha smesso tutto quanto.
sola. No, vabbè. No, vabbè. No, vabbè. Lúc bấy giờ Simon chỉ có một mình trong nhà. Biết rõ điều đó nên Simon cảm thấy mất bình tĩnh khi nhìn thấy cánh cửa sổ và cả cánh cửa tủ quần áo đã tự nó mở ra như thế. Lúc bấy giờ Simon bắt đầu tin vào những câu chuyện kỳ lạ của bà mình. Simon cảm thấy dường như ngôi nhà đang trở nên lạnh dần và anh đang rất muốn chạy khỏi ngôi nhà ngay lập tức, nhưng giống như có một thứ gì đó đang muốn gây sự chú ý với anh. No, vabbè, ragazzi, io sono terrorizzato, ma proprio nel... No, vabbè. Direi che vado via, perché nei film consiglio sempre questa cosa qua. Quindi non sono più stupido. Ti giuro, vi giuro, non riesco neanche a parlare oggi perché pratico. No, vabbè, aspetta. Oh no, vabbè, il letto è fatto. Il letto... Gli sportelli sono aperti. E il letto... Cioè, prima il letto non era così. Era... Non ho la voce, ve lo giuro. Non ho la voce. Ok, no. Ora vado. Mi sembra il caso di proseguire con questa cosa, non so come. Ok, il vaso non era lì. Il vaso non era lì. Questo vaso non era lì. Cái đèn lồng trên trần đột nhiên lắc lư. Đang hoang mang thì đột nhiên Simon lại nghe thấy những tiếng động lạ phát ra từ phòng ngủ của bà. Lập tức anh đi vào kiểm tra. Lúc này Simon nhận thấy có điều gì đó không đúng xảy ra trên chiếc giường của bà anh. Đó là chăn ga trên giường, mới khi nãy còn bừa bộn, bây giờ đã được ai đó xếp gọn gàng ngăn nắp như thế. Mà quái hơn nữa là những cánh cửa tủ trong phòng đều được ai đó mở toang ra như vậy. Vừa dự định rời khỏi căn phòng ma quái đó, Simon lại bắt gặp một sự kiện ma quái khác. Đó là cái bình bông. Mới khi nãy nó còn nằm trong góc bậc thang thứ hai, bây giờ lại nằm giữa cầu thang như thế. Nhưng đó chưa phải là điều lạ lùng nhất mà Simon được chứng kiến, bởi còn có một thứ đáng sợ hơn mà người bà của anh chưa từng kể cho anh nghe đã hiện ra ngay trước mắt anh như thế này. Bạn có thấy không? Chỉ trong tích tắc, một cái bóng đã vụt qua ngay trước mặt Simon. Và cũng chính sự hiện ra bất ngờ này đã khiến cho Simon không còn đủ can đảm để ở lại nơi đáng sợ đó nữa. Và sau nhiều tháng tìm hiểu, Simon đoán rằng tất cả những điều ma quái bắt đầu xảy ra là do một chiếc khăn cũ mà người bà của anh đã giành được trong một cuộc xổ số ở nhà thờ. Và sau khi được sự cho phép của người bà, Simon đã ném bỏ chiếc khăn đó đi. Kết quả là ngôi nhà của bà anh không còn xảy ra những hiện tượng ma quái, và nhất là không còn sự hiện ra của thứ đáng sợ này nữa.